Có một con bông, hai con dơi chó. Cái này 40 chị ơi, 40, 30. Hai chục đủ rồi. Bao rồi.
kiểu người khác cắm vào đây. Có kêu xếp lon nữa. Xếp tháp cái gì? Nhưng mà đâu có xếp tháp được đâu. Xếp thỏ đi mẹ ơi. Để thôi thôi. Để ba lớp ngọt ba lớp ghi á. Kia thôi.
Bông. Muốn cơm. Con tỉa chắc được 1/3. Thì ấy nó gầy cái tỉa tí hành khô sưu tập các loại rau. Cái là rán mang đến vào sông luôn. Sông nhà, cái thứ sông nhà bằng ngó. Cái mà xả hả? Mì già. Cái món là giá. Là ra là đây xong rồi lọc ra thịt sau lăn, còn một số phần xương với lại cổ cánh các thứ thì nấu ngon, chấm bánh mì khô chín ăn kêu ngon.